Rồi, làm pin hoài riết là chán quá anh em. Mình kiếm cái gì mới mình làm đi. Hôm nay là em sẽ làm cái clip phục hồi đầu bò của máy cắt cỏ 4 thì GX35. Chạy lâu ngày bị hư, không sử dụng được. Thì một số nơi thì sẽ thay mới, nhưng mà ở em thì em sẽ cố gắng tiết kiệm chi phí. Thì em sẽ phục hồi lại cái đầu bò này. Mời anh em cùng xem clip nha. Rồi, tới đây là mình đã hoàn thành xong cái việc mà phục hồi cho cái đầu bò này. Máy đã chạy, đầu đã quay. Ok, chúc anh em coi clip một ngày thật là vui vẻ, hạnh phúc, nhiều năng lượng nha.